Ngót trăm năm, đàn thành thi tập. Ngót trăm năm đời người, cuộc đời của một phụ nữ Việt Nam đang sống ở Sydney, Australia. Một cách cụ thể hơn, cuộc đời của một phụ nữ mà phong thái, cử chỉ, giọng nói thấm đậm chất Bắc, chất Hà Nội, chất nữ sinh Đồng Khánh ngày xưa. Sau đó đã cùng gia đình di cư vào Nam 1955. Cuộc đời ấy như nhiều cuộc đời khác đã chạm, va, trải, quấn quyện với đủ thứ cung bậc, sắc thái, từ sự an lành, ấm áp những năm tháng tuổi trẻ với gia đình, chúng bạn, học đường, tình yêu, mái ấm nhỏ riêng, cho đến những biến thiên lịch sử, xã hội và những hệ lụy khôn lường của nó. Bà đã sống rất thực cuộc đời ngót nghét dài thế kỷ ấy, và vẻ như bà là một người cân bằng được với nó sau những ẩn sâu xúc cảm, đối đầu với cái cũng rất thực ở mọi khía cạnh phức tạp, xấu tốt đan chen. Những bài thơ cũng dài suốt những năm tháng ấy được viết ra một cách dung dị, nhẹ nhàng, hóm hình, như thủ thỉ, như trải rãi nỗi niềm của chính mình, thấm đậm cảm thức của một phụ nữ, vui nỗi vui, hân hoan những ngày vui, buồn, u uẩn, đáng xót của những ngày buồn, nỗi giận, phản kháng sự xấu xa và cháo trở của thế sự nhân gian. Tuyển tập những bài thơ của tác giả được người biên khảo Vivian Nguyễn không chỉ dịch sang tiếng Anh mà còn phân chọn phong phú chủ đề mà các tác giả đã truyền tải. 7 chủ đề chính: học đường, gia đình, định cư, mùa xuân, lịch sử, tuổi tác, nhân sinh quan, đã truyền tải biết bao thông điệp thiết tha của nhà thơ đến người đọc. Mỗi chủ đề dường như là một phân phổ đẹp phối nên một bản tổng phổ với thanh âm đa dạng, chát chiu từ cảm xúc phong phú mà bình dị rất đời, rất phụ nữ. Nó diễn dịch tất cả hoài niệm ngày qua, sức sống ngày nay và nguồn tiếp ngày mai. Bản tổng phổ chứa dấu ấn riêng, bản sắc riêng của một phụ nữ, nhà thơ đan thanh, nhưng cũng có thể đồng thời nó giúp cho bạn, cho các bạn nhìn thấy phần nào cái phản chiếu giá trị nội hàm của bản sắc chung cho nhóm xã hội những người phụ nữ Việt Nam ra đi từ hệ lụy chính trị xã hội và đang sống xa tổ quốc mình, chọn nước Úc là tổ quốc thứ hai. Ngót trăm năm đời người, với tuổi tác cao trọng, dường như nhà thơ đã mở rộng lòng để thấm ngộ cái linh hồn Phật giáo minh triết đầy độ lượng, vị tha để chân quý, để thấu hiểu những ngấm trải cuộc đời, và vì thế bình thản, an nhiên, đôi khi bỡn cợt đón nhận sự ra đi, sự hoàn tất, sự có thể là một thay thế đẹp cho cuộc sống nhiều khi bất toàn
của ngót trăm năm qua. Đoàn Thành, Sydney, tháng 7 năm 2018. Nét duyên dáng của thơ Đan Thanh là vẻ khôi hài dí dỏm, một điều hiếm thấy trong các thi sĩ Việt Nam muôn đời sầu bi. Chàng Sáu mê tít thò lò, cậy nhờ mai mối xin cho đặt trầu, khoan khoan chưa nhận lời đâu, trăm ngoài hỏi cưới rước dâu cũng vừa. Thử hỏi mấy ai có đủ can đảm và bao dung để cười cợt với tuổi già và bệnh tật như nữ sĩ Đan Thanh. Xuân này mới 82, tưởng như 28, chưa ai chê già. Tai bị điếc, mắt hơi lòa, miệng cười móm mém, vậy mà dễ ưa. Lời thơ Đan Thanh thật nhẹ nhàng, thanh thản như thi bút của bà, và luôn lạc quan, an nhiên như tên thật của bà. Thâm tâm, an lạc, luôn tự tại, sắc sắc, không không, cứ như như. Tôi ước ao sao cho đến phút cuối cuộc đời mình vẫn mãi yêu đời được như nữ sĩ Đan Thanh, vẫn thiết tha yêu mãi cuộc đời, yêu dòng nước bạc chảy về xuôi, yêu bướm, yêu hoa, yêu tất cả nguồn thơ, ý nhạc, điểm tô đời. Nữ sĩ Đan Thanh, một mái tóc bạc, một thâm hồn trẻ. Thoáng nghe qua bài thơ đi học thì ta cứ tưởng đây là một học sinh lười nhác, học hành nào có ra gì, chẳng qua kiếm cớ để đi ra đường. Nhưng làm sao ta không khỏi thán phục tinh thần học hỏi, cầu tiến của bà, dù đã cao tuổi, trên 80 vẫn còn đi học. Bạn hỏi rằng lóc cóc đi đâu? Bạn ơi, đến xứ văn minh, học để biết cách hòa bình sống chung, thật hay biết chừng nào. Thủy Linh, năm 2018. Bao giờ em lấy chồng? Thế bao giờ em lấy chồng nào? Lấy ai? Ai người ta cho lấy rồi lại đi học? Có chứ. Ai? Tôi đây này. Lấy anh. Chứ sao? Thế tôi không phải là người à? Nhưng mà sao? Anh là học trò thầy, còn tôi là con thầy. Thế loạn luân à? Loạn ở chỗ nào? Mình đâu có máu mủ ruột thịt gì đâu. Ừ, nhưng mà để tôi hỏi lại đã chứ. Hỏi ai? Hỏi mấy cái thằng theo em ấy à? Không phải. Nhưng mà lạ chưa? Chính anh bảo làm hoa cho người ta hái, làm gái cho người ta theo kia mà. Theo? Ừ. Thiếu gì người theo tôi chứ. Có thế thôi mà ngay tuần sau, bà cụ tức tốc mang chầu cao sang làm lễ hỏi cưới luôn. Sau đó là mấy câu thơ ra đời. Hôn ước ký xong nửa tháng trời, vội vàng hôn lễ đã xong xuôi, cưới xong chị lại đi học nữa, kẻo dở công danh chúng bạn cười. Đám cưới có sự tham dự của Nguyễn Thị Hảo, chị của nhà thơ tù nhân Nguyễn Chí Thiện. Bài thơ Nhớ trường Trung học Đồng Khánh Hà Nội. Như én tung trời tỏa bốn phương, người còn trong nước, kẻ tha hương. Nữ sinh Đồng Khánh năm xưa ấy, không thể nào quên chốn học đường. Mỗi Giáng sinh về, bọn chúng ta bảo nhau chuẩn bị những làng hoa, hết thảy học sinh trong mọi lớp chúc mừng hiệu trưởng Phú Lang Sa. Nhớ bà giám đốc Phú Lang Sa, không cùng nòi giống khác màu da,
nhưng rất yêu thương và tận tụy chăm sóc học sinh hết lòng bà. Như đàn gà mẹ dắt gà con, mẹ Trung, mẹ Yến dạy nhiều môn, chuyên riêng về toán phần cô lục, phú, mão, nhu, viên đổi thay luôn. 3 tháng mùa hè đi tứ tung, miền Nam, miền Bắc lẫn miền Trung, Sapa, Tam Đảo, Sầm Sơn biển, thỏa thích vui chơi khắp mọi vùng. Hè hết chúng ta lại tự trường, bạn nào anh tẹp vẫn ở luôn, những bạn nhà gần ngày 2 buổi guốc lại hua vang khắp nẻo đường. Bạn có nhớ không, mỗi mùa thi phượng đỏ rực trời vẻ uy nghi, vè kêu ra giảng như thúc giục, lều chõng lên đường chuẩn bị đi. Những chuyện ngày xưa đã qua rồi, chỉ nên nói tới hiện tại thôi. Cũng nhiều các bạn thành công lắm, rạng rỡ danh trường chốn chốn nơi. Nữ sinh Đồng Khánh 4 phương trời, còn nhớ gì không các bạn ơi? Mái trường ấm cúng thân thương ấy chuẩn bị cho ta bước vào đời. Mỗi độ khai trường nhớ hay quên? Nhớ nhiều lắm chứ, nhớ liên miên. Nhớ thầy dạy chữ, cô giám thị, nhớ mái trường xưa, nhớ bạn hiền. Ao ước ngày nào rất gần đây, bao bạn cùng trường khắp Đông Tây tụ về họp mặt cùng ôn lại kỷ niệm êm vui của những ngày. Bài thơ Hoài niệm trường xưa Xuân Tân Tỵ của bà Bùi Khoát, Đàm Thị Lộc. Thế kỷ 20 vụt thoáng qua, còn mang dấu ấn mãi trường ta. Nữ lưu nổi tiếng trong ngoài nước, Đồng Khánh Trưng Vương hôn đúc ra. Bạn cũ trường xưa bao mến thương, tiền thân Đồng Khánh hậu Trưng Vương. Những ngày hoa mộng chung đèn sách, hồi tưởng mà sao nhớ lạ thường. Mỗi độ xuân về mình nhớ không, đường qua phố Huế pháo bay hồng. Mưa xuân rắc bụi sân trường ướt, ướt cả khăn san với tóc bồng. Hè đến ve gian trong bóng cây, nắng vàng hôn áo tiểu thư bay. Tung tăng như bướm giờ tan học, công tử Hà Thành ngây ngất say. Gió mát, trời xanh, lá trở vàng, hồ gươm liễu rủ, đợi thu sang. Phấn hương thơm ngát, mùa khai giảng, theo gót sen hồng, nhịp guốc vang. Trời rét đông về trên áo len, nắng hanh hong má ửng hồng thêm. Học bài lạnh quá, quàng chăn ấm, ngủ gục đêm khuya mặc sách đèn. Những sớm tinh mơ kịp đến trường, tháp rùa soi bóng bập bềnh sương. Cổ ngư thả dốc chiều phai nắng, tung gió tây hồ tóc dạ hương. Binh tuất mùa đông dậy chiến chinh, thủ đô đành đoạn với thanh bình. Chia tay thầy bạn xa trường lớp, trôi nổi bèo mây phận nữ sinh. Bao tháng ngày qua, bao biển dâu, hồ gươm tơ liễu, cỏ xanh màu. Mái trường chắc đã mờ rêu phủ, bạn cũ thầy xưa
nay ở đâu? Theo cánh thời gian đi bốn phương, người thành mệnh phụ, kẻ văn chương, giáo sư, tiến sĩ, nhà doanh nghiệp đều sáng ngời lên những tấm gương. Ta vẫn là ta của thuở nào, tình duyên thế kỷ vẫn bền sao. Nữ sinh Đồng Khánh Trương Vương ấy, tim vẫn hồng tươi, chí vẫn cao. Như én bay về theo gió xuân, sau bao ly cách lại quây quần, cùng nhau hồi tưởng ngày xanh cũ, giữa sớm xuân này với cố nhân. Vui chơi vẫn nhớ hồn mong quốc, yên ấm nào quên phận lạc loài. Bài thơ Đêm Lạnh. Đêm đông lạnh, mơ màng em thấy, hình như anh gọi cửa, anh về. Con trai khóc, làm em tỉnh dậy. Gió rét ngoài hiên lạnh, lạnh ghê. Gió lùa khe cửa, sắc như dao. Ai biết giờ anh ở chốn nào. Mách giúp nẻo đường cho em tới, hẹn hò nhau trong những chiêm bao. Than ôi, sao cứ mãi chiến tranh, lỡ hết tương lai, vỡ mộng lành. Cầu chúc hòa bình mau trở lại, hạnh phúc sớm về với tuổi xanh. Em biết giờ anh cũng muốn về, chung nhau xây đắp mộng đồng quê. Nhưng trai thời loạn còn bổn phận, nên chỉ mong anh chọn lời thề. Bài thơ Du Con Đêm Tản Cư. Hiền ơi, con có rét không? Em beng nước mắt ròng ròng con ơi. Vào đây ấm các con chơi, lấy manh chiếu trải con ngồi dỗ em. Mẹ còn đường chỉ mũi kim, đang thuê khâu mướn lấy tiền nuôi nhau. Mỗi ngày hai bữa cháo rau, cơm còn chưa đủ lấy đâu áo quần. Đêm nay lạnh chẳng có chăn, mẹ con đắp chiếu qua dần đêm nay. Một đồng chẳng có dính tay, lấy gì nuôi nấng chúng mày con ơi. Nào người ở chốn xa xôi, biết chăng tới mẹ con tôi cảnh này. Bài thơ Hồi Âm Nửa Đêm của Cam Nhị, 1948. Nửa đêm gió bỗng đổi chiều, gió lay phần phật mái lều trăng lu. Gió rung rừng cũng gật gù, giật mình thức giấc mùa thu đã về. Tự dưng lòng thấy lạnh ghê, bâng khuâng nhớ cánh đồng quê lúa vàng. Bấy lâu xa cách xóm làng, nhà tranh còn đó bên hàng cau non. Hỡi ơi thương nhớ mỏi mòn, nhớ bờ ao rộng, nhớ con đường gầy, nhớ từ bụi cỏ lùm cây. Vườn xưa cỏ đã mọc đầy luống hoa, ai về phủ lý khu ba. Mách dùm tôi nẻo đường xa hay gần, vợ tôi vất vả gian truân. Hai con hai nách một thân võ vàng, nằm đây trời đất mênh mang. Thu rừng heo hút mùa đang giao mùa, chênh vênh khe liếp gió lùa, tắc kè đổi giọng già nua canh chày. Bao giờ giết hết giặc Tây, tôi được giải ngũ sum vầy như xưa. Để tôi dựng lại nếp nhà, đào ao thả cá, nuôi gà chăm dê,
vợ tôi khỏi phải làm thuê, con tôi đi học, guốc lê dầm đường, gió về thao thức hồi hương, mền đơn túi vải cũng vương tơ sầu. Bài thơ Tìm Nhau. Tìm nhau qua mấy vần thơ, tìm mãi cho tới bao giờ gặp nhau. Nếu vì cách trở sông sâu, nhờ chim ô thước bắc cầu cho qua. Rồi lên năn nỉ trời già, giúp đỡ phương tiện để mà kiếm nhau. Xin cho bắc lại nhịp cầu, như xưa lúc buổi ban đầu còn thơ. Bao nhiêu kỷ niệm ngây ngô, bao nhiêu mộng đẹp bây giờ tiêu tan. Nửa đêm tỉnh giấc bàng hoàng, càng hồi tưởng lại lại càng xót xa. Ước gì họp mặt đôi ta, thỏa lòng mong ước cùng là nhớ thương. Bài thơ Một Giấc Chiêm Bao. Người thời góc biển, kẻ chân mây, bấy lâu xa cách lại gặp đây. Mừng mừng tủi tủi, rưng rưng lệ. Người cũ, chuyện xưa chẳng đổi thay. Em vẫn mến thương chị như xưa, vẫn còn thắc mắc tới bây giờ. Không biết vì sao mà đổ vỡ chuyện tình anh chị thật nên thơ. Nhắc lại cho em nghe sự tình, thuở ấy chị là một nữ sinh của trường trung học trường Đồng Khánh, khoe sắc đua tài mộng quang vinh. Có lắm chàng trai đất Hà Thành, tới giờ tan học cứ lượn quanh, chỉ muốn lăn le mong gặp chị, kiếm cách làm quen để tỏ tình. Nuôi chí văn chương tới tận cùng, nên không, chị nhất định là không. Chăm chỉ chuyên cần lo đèn sách, chưa có yêu ai, chưa muốn chồng. Chung trường, chung lớp, tuổi còn thơ, bao nhiêu chuyện đẹp thật như mơ. Thân thiện hồn nhiên trong tình bạn, chẳng nghĩ tình yêu tới bao giờ. Một buổi chiều đông khá đẹp trời, cùng nhau ra bát cổ dạo chơi. Câu chuyện đang vui, anh ngắt quãng, anh đã yêu em từ lâu rồi. Khoan khoan, em chưa có yêu ai, cha em thường vẫn bảo người mai, rằng em còn khờ, còn dại lắm, cố học cho đạt tới tương lai. Nhà anh, em biết rõ em ơi, anh đã về thưa với mẹ rồi, mẹ cũng bằng lòng em học nữa, dư sức chúng ta học suốt đời. Bàn qua tiếng lại một hồi lâu, nhất quyết trao nhau mối tình đầu. Hứa vẫn cố công theo học nữa, hẹn cùng xây đắp mộng mai sau. Hôn ước hứa xong nửa tháng trời, vội vàng hôn lễ đã xong xuôi. Cưới xong chị lại đi học nữa, chị vẫn sống riêng sợ bạn cười. Đó, cuộc hôn nhân đẹp như mơ, dệt trên nhung gấm những vần thơ, thêu bao mộng đẹp lên trên lụa với tuổi thanh xuân lúc bấy giờ. Thủ đô liên tục bị dội bom, bao nhiêu trường học đóng cửa luôn, dân chúng Hà Thành lo di tản, chị nghỉ ở nhà tập bán buôn. Chị là hoàng hậu của lòng anh, suốt tháng quanh năm sống một mình. Để chị ở nhà, anh đi mãi, ấy là không kể lúc chiến tranh.
Anh theo tiếng gọi của non sông, ngang dọc chí trai giống lạc hồng, đuổi Nhật đánh Tây giành độc lập, kẻo hổ con tiên với cháu rồng. Chị nghe như vậy cũng bùi tai, cứ để cho anh thỏa chí trai, hoạt động Việt Minh từ bóng tối, bỏ mặc vợ con chẳng đoái hoài. Cuộc sống còn hơn vợ chồng ngâu, anh đi, đi mãi tận đâu đâu, có lúc 3 năm chưa lần gặp, khó được một ngày sống bên nhau. Tháng 8 thành công anh trở về, tưởng rằng anh đã chọn lời thề, biết đâu anh lại đi, đi nữa, hạnh phúc gia đình vẫn bỏ bê. Chẳng ngờ anh lại vướng Tuyết Khanh, cũng là cán bộ của Việt Minh. Kiếm cớ quanh năm anh lại vắng, chị vẫn phòng không với bóng mình. Em nhớ không em, chị cũng ghen. Em an ủi chị vẫn thường xuyên, chị ơi đừng khóc đừng buồn nữa, chẳng có bao giờ người ấy quên. Người ấy yêu thương chị nhất đời, em tin như vậy từ lâu rồi. Tình cô kỷ nữ bên sông sẽ tàn lạnh khi thuyền thương khách xuôi. Bởi ngẫu nhiên hay bởi lạc đường, người cho thuyền ghé bến Tầm Dương, trọ qua đêm ấy xong người ấy, với chị đêm nào cũng nhớ thương. Ngày ngày chị sống giữa cô đơn, với lắm buồn chua cay tủi hờn. Bao nỗi trái ngang dồn dập tới, đêm đêm dòng lệ cứ trào tuôn. Nỗi lòng nào dám tỏ cùng ai, thân tâm nặng trĩu những u hoài, để bụng ngại e tằm đứt ruột, hở môi thời sự vách nghiêng tai. Ầm ầm đất nước giấy đao binh, chị lại ôm con chạy một mình. Bom đổ đạn bay không lối thoát, chị phải cõng con trở vào thành. Nào là Thúy Cẩm với Hồng Vân, suy nghĩ đắng cay tới bội phần. Em ạ, đêm đêm mình chị khóc, âm thầm lặng lẽ nghĩ thương thân. Kết thúc chiến tranh tới hòa bình, bảo đừng trông cậy ở nơi anh, diện chị phải đi kinh tế mới, vì đã entré, đã vào thành. Em ơi, chị biết nói sao đây, với cuộc tang thương biến đổi này, tự lực cánh sinh kinh tế mới, chị sống không quen cảnh sống này. Đồng thời đất nước cũng chia đôi, cộng sản quốc gia rõ rệt rồi, kẻ ở người đi lưu luyến mãi, nghiến răng đành đoạn dứt tình thôi. Chị vẫn còn yêu, vẫn còn thương, vẫn còn lưu luyến, vẫn tơ vương, vẫn hận lứa đôi chưa trọn vẹn, toàn những gian lao, những đoạn trường. Theo bóng thời gian cứ trôi qua, kỷ niệm xa xưa có nhạt nhòa, hay vẫn nấu nung trong tiềm thức, chờ một dịp nào bộc lộ ra. 60 năm qua, bao biển dâu, chị vẫn chưa quên mối tình đầu, với bao ước hẹn năm xưa ấy, gửi lại trăng sao tới kiếp sau. Hoặc vì nghiệp chướng, hoặc tiền oan, bắt phải chia ly chịu trái ngang, hay đã lỡ tay rơi chén ngọc, trời đầy chị xuống dưới trần gian.
Nhớ thương, phiền muộn mấy lâu nay, tiếc chi mà nắm mãi trong tay. Mau mau liệng bỏ, tung theo gió, niệm Phật cầu mong nhạt mỗi ngày. Cũng đừng oan trách mãi chi nhau, chót đã đứt ngang mối tình đầu. Cứ cố vui lên và lại khóc, món nợ duyên tình sẽ trả sau. Cuộc đời như một giấc chiêm bao, chị vẫn chị Nhiên của thuở nào, em vẫn chú Lưu như ngày ấy. Gặp lại em ơi quá nghẹn ngào. Hà Nội 1988. Bài thơ Gặp Lại vẫn đẹp lắm, một mối tình tươi thắm. Hỏi thợ nào dệt gấm thêu hoa, từ ấu thơ tới tóc bạc mắt lòa, vẫn khăng khít đậm đà tha thiết. Gần 40 năm chia ly cách biệt, gặp lại nhau còn quấn quýt bên nhau. Đố ai quên nổi mối tình đầu, chót giang dở kiếp sau lại hẹn. Sát cánh liền cành suốt đời trọn vẹn, đủ ba sinh như ước nguyện ngày xưa. Sài Gòn 1982. Bài thơ Tiễn Chị Về Nhà Chồng tặng chị Nhiệt. Tiễn đưa chân chị tới bờ sông, sóng nước mênh mông gió lạnh lùng. Thuyền rể thuyền dâu kề hai chiếc, thuyền xuôi theo lái chị theo chồng. Thuyền xuôi theo lái chị theo chồng, đạo ấy vẫn là luật hóa công. Thuyền đã đi xa em vẫn đứng, nhìn theo thuyền chị thuận dòng sông. Viết ở Hà Nam, Phủ Lý năm 1948. Bài thơ Từ Biệt. Tình chỉ đẹp khi còn dang dở, sẽ hết vui nếu mãi ở cạnh nhau. Biệt ly đây chưa chọn mối tình đầu, để nhớ mãi tình đôi ta muôn thuở. Để em vẫn là bà hoàng hậu trong cung cửa, anh vẫn là khách si tình trên yên ngựa đứng trông. Để nhớ mãi một ngày buổi chiều đông, đôi trai gái anh hùng thục nữ đã tặng cho nhau một mối tình lịch sử, đẹp như môn hoa đua nở buổi đầu xuân. Dừng lại đây thôi, chớ bước thêm gần, cho đẹp mãi mối tình xuân tươi thắm. Sài Gòn 1955. Bài thơ Nỗi Niềm. Chừng nào gặp mặt đôi ta, nỗi niềm tâm sự mở ra giải bày. Bằng không vẫn xếp lại đây, trói tròn buộc chặt chờ ngày tái sinh. Nào là hẹn ước ba sinh, nào là sát cánh liền cành bên nhau. Ai làm nên chuyện biển dâu, tại sao mà mối tình đầu nát tan. Phải chăng nghiệp chướng tiền oan, cho nên phải chịu dở dang kiếp này. Ôi bao nhiêu nỗi đắng cay, bao nhiêu nước mắt những ngày sống chung. Nếu đừng tính chuyện vợ chồng, giữ nguyên tình bạn cho lòng thảnh thơi. Gặp nhau vẫn nở nụ cười, có đâu oán trách cuộc đời éo le. Sài Gòn 1985. Bài thơ Xế Chiều. Bơ vơ trong buổi chiều tà, trên đường thiên lý biết là về đâu. Giai nhân danh sĩ gặp nhau, thoạt ngay từ buổi ban đầu vấn vương. Ôi giai nhân danh sĩ vấn vương nhau, là
nghiệp dĩ tự ngàn xưa, mới đây gặp đây mà quen từ bao giờ, hay là lá thắm đã đề thơ từ kiếp trước. Giai nhân danh sĩ vốn thiên duyên chi kiếp, liệu trần gian đã biết hay chăng? Bắc thang lên hỏi chị Hằng, Ngọc Hoàng Thượng Đế chốn cung trăng sẽ trả lời. Bài thơ khuyến học. Trên 80 vẫn còn đi học, bạn hỏi rằng lóc cóc đi đâu? Đã trên 80 tuổi đầu, còn ham tiền bạc hay cầu công danh? Mà còn bày đặt học hành, muốn đậu bác sĩ hay thành luật sư? Nhàn thân là chuyện ước mơ, sao còn bày đặt sớm chưa bận mình? Bạn ơi, đến xứ văn minh, học để biết cách hòa mình sống chung, cho nên ra sức gắng công kiếm 5-3 chữ đề phòng tai ương. Khi đau ốm, lúc lạc đường, lại còn gặp chuyện nhiễu nhương thình lình, trông quanh quẩn có một mình, sao mà chống đỡ hay đành chịu thua? Học nào có mất tiền mua, chỉ phải một nỗi già nua quên hoài. Xưa kia học một biết hai, bây giờ cả tháng học hoài còn quên. Sydney 1994. Bài thơ đi học. Học hành nào có ra gì, chỉ là kiếm cớ để đi ra đường. Ở nhà mãi cũng thấy buồn, ra đến ngoài đường gặp bạn là vui. Gặp nhau kẻ nói người cười, chuyện hay chuyện dở chuyện người chuyện ta. Cười cười nói ba hoa, việc cửa việc nhà đau ốm linh tinh. Vào lớp thầy đều nín thinh, bài vở chẳng thuộc học hành gì đâu. Trả bài đưa mắt nhìn nhau, ba chật bốn vuột bỏ đầu nhớ đuôi. Vậy mà cũng vẫn thấy vui, ít thuộc một chữ nhiều thời dăm ba, còn hơn quanh quẩn trong nhà ngơ ngơ ngác ngác khi ra ngoài đường. Sydney 1995. Bài thơ trách xuân. Hỡi xuân, sao chẳng thấy nàng già, bí quyết nào đâu chỉ dùm ta. Triệu năm rồi, xuân vẫn đẹp, vẫn xinh như mộng, thắm như hoa. Xuân đến bầu trời như mở hội, tưng bừng chào đón khúc hoan ca. Ta lại nặng đầu thêm một tuổi, lãnh đạm thờ ơ chẳng mặn mà. Bài thơ xuân với tôi. Xuân đi xuân đến thêm bận rộn, lơ đãng thờ ơ chẳng mặn mà. Xuân đến lòng người như mở hội, tươi cười chúc tụng khắp gần xa. Họ hàng bè bạn người quen biết, khang ninh lộc thọ phước đầy nhà. Mừng xuân ta chúc cho năm mới, bốn bể năm châu sống thái hòa. Nhà nhà no ấm trong hạnh phúc, con đàn cháu đống thuận hòa dưới trên. Bài thơ xuân cô đơn. Hàng năm cứ đến mùa xuân, thời lòng thổn thức muôn phần khó khuây. Đâu rồi kỷ niệm thơ ngây, đâu rồi mộng đẹp những ngày bên nhau. Bâng khuâng nhớ mối tình đầu, bao nhiêu ước hẹn còn đâu bây giờ. Còn chăng là mấy vần thơ, còn chăng là những mong chờ viển vông. Xuân sao băng giá như đông, tình sao lạnh ngắt theo dòng thời gian.
xuân vui bạn. Xuân đến năm nay tuổi 83, ý thơ phong phú tứ chan hòa, cảm hứng ngâm nga mừng xuân mới, phiếm luận giao duyên nhóm bạn già, nhấp chén nhâm nhi tình tri kỷ, say mối duyên lành xuân với ta. Bài thơ Xuân Ly Hương. Người người hớn hở đón mừng xuân, vui xuân khai bút họa mấy vần, xuân ban hạnh phúc cho nhân loại, ước hẹn hòa bình tới muôn dân. Xuân đem hy vọng giải bốn phương, xoa dịu niềm đau nỗi đoạn trường. Xuân còn chia sẻ buồn lữ thứ, vỗ về an ủi hận ly hương. Già trẻ ai ai cũng quý xuân, bạn bè quyến thuộc khắp xa gần, tươi cười đón nhận lời chúc tụng, quây quần sum họp được tình thân. Muôn chim ríu rít đón mừng xuân, cỏ cây hoa lá cũng góp phần, mai cúc tưng bừng khoe sắc thắm, hồng đào tủm tỉm liếc thi nhân. Bài Vui Xuân, họa bài Hoài Xuân của thi sĩ Đan Phụng. Dẫu cho lưu lạc tận đâu đâu, xuân đến nghe như cũng bớt sầu. Trẻ nhỏ tung tăng khoe áo đẹp, thi nhân hoài cảm vịnh đôi câu. Người người hớn hở mừng xuân mới, trốn trốn tưng bừng quên khổ đau. Ríu rít muôn chim vang tiếng hót, hoa xuân muôn sắc trổ muôn màu. Bài thơ Ngày Tạ Ơn Cha. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra, yêu mẹ mà cũng quý cha. Hễ đầu tháng 9 mua quả dâng lên, tỏ lòng hiếu nghĩa thảo hiền, ân cần thăm hỏi là đền công ơn. Chúc cha mẹ mạnh luôn luôn, là niềm hạnh phúc ngay trên đời này. Bài thơ Mừng Đám Cưới. Ngoại mừng hai cháu đẹp đôi, trăm năm hạnh phúc suốt đời ấm êm, tiền tài phú quý tăng thêm, con đàn cháu đống dưới trên thuận hòa. Chúc cho hai cháu đẹp đôi, liền cành sát cánh suốt đời bên nhau, sinh trai trước sinh gái sau, thuận hòa hạnh phúc bạc đầu răng long. Bài Tiễn Người Viễn Du Tiên Cảnh. Thoát vòng tục lụy sống thảnh thơi, cõi tạm nơi đây chán lắm rồi. Thời cuộc đảo điên trò múa rối, nghiệp duyên xả bỏ giận hờn vơi. Quay về cực lạc quê hương cũ, thơ phú văn chương bỏ lại đời, ung dung tự tại tâm hoan hỷ, bồng lai tiên cảnh thật là vui. Sydney 2015, tiễn đưa nhà báo Phan Lạc Phúc. Bài thơ Khóc Bạn. Đồng khánh hai trường chung một tên, nữ lưu trung bắc của hai miền, duyên may đưa đẩy phùng tao ngộ, nhiên quật hai trò dễ thân quen. 70-80 năm bao biển dâu, tới Úc quê người gặp lại nhau, mừng vui nối lại tình tri kỷ, từ thuở thơ ngây tới bạc đầu. Hôm nay thanh thản quật ra đi, nhiên đứng chơ chơ biết nói gì, hai hàng lệ nhỏ nhìn lần cuối,
đau lòng như cắt lúc phân ly. Nhiên khóc quật ơi bạn có hay, thế là vĩnh biệt kể từ đây. Còn đâu đâu nữa mà chia sẻ, kể cả ngọt bùi lẫn đắng cay. Sydney 2012, tặng Trần Kim Quật, bạn gặp ở Tế Nam Giao do vua Bảo Đại tổ chức tại Huế năm 1941. Bài thơ thú vui tuổi già. Một trà, một rượu, một cà phê, cả ba món ấy chẳng chê món nào. Cà phê thơm ngát ngọt ngào, bình minh thức dậy xơi vào tỉnh ngay. Trà thời thưởng thức ban ngày, trà sói, trà lài, trà cúc, trà sen. Rượu ngon thêm có bạn hiền, nhâm nhi chút đỉnh cho quên chuyện đời. Tuổi già có thế là vui, yêu cầu các bạn chớ cười đừng chê. Bài thơ nỗi buồn tuổi già. Tuổi tác già nua đến là buồn, nay ốm mai đau bệnh hoạn luôn. Ăn uống vãi rơi ho sặc sụa, đục đâu hư đó quá trẻ con. Quên quên nhớ nhớ thành thất tín, nói năng lẩm cẩm chẳng thật ngôn. Trước kia lưu loát nhanh tay rửa, chẳng dại thời già cũng hết khôn. Bài thơ tuổi 79. 79 tuổi, tuổi trời cho, sống lại như xưa tuổi học trò. Hàng tuần cắp sách ra thư viện, công việc trong nhà chẳng chịu lo. Con cháu nói sao cũng mặc tình, muốn hội nhập vào xứ văn minh. Kiếm 5-3 chữ Anglê nữa, kẻo lúc ra đường chúng bạn khinh. Chà chà gay lắm các bạn ơi, nấu xử xôi kinh kỹ lắm rồi. Nào ngờ chả nhớ chi chi hết, bạn hỏi đùa rằng chót làng rơi. Vẫn đèn vẫn sách dám đâu chơi, đến lớp lại quên giáo trọi rồi. Thầy buồn hỏi nhỏ trò nhiêu tuổi, dạ dạ thưa rằng 79 thôi. Bài thơ tuổi 81. Chưa nghĩ là mình 81 đâu, tóc mới bối tiêu chửa bạc đầu. Gối còn vững chắc chân bước lẹ, răng chưa rụng hết lại không sâu. Khỏe mạnh nhờ trời ăn ngon miệng, ngủ không mộng mị chẳng chiêng bao. Mắt sáng lại rồi tai chửa điếc, da vẫn hồng hào chửa nhăn nheo. Học cứ đều đều tuần 2 buổi, chú ý tiếp thu nhớ được lâu. Giản dị hồn nhiên như vậy đó, quên đi 81 đã trên đầu. Bài thơ 81 hay 18? 81, 18 cũng vậy thôi, chỉ hai con số viết ngược xuôi. 8 trước 1 sau là viết ngược, 1 rồi đến 8 mới là xuôi. 81 răng long lại bạc đầu, lưng còng gối mỏi mắt trũng sâu. Da mồi má hóp tai nghẽn ngãng, chuyện vừa nói trước đã quên sau. Riêng tôi mong được viết theo xuôi, 18 xuân xanh mắt sáng ngời, má hồng môi thắm hồn trong trắng, chưa vướng bụi nhơ đẹp tuyệt vời. 18 hoa niên mắt sáng ngời, má hồng môi thắm sống vui tươi, hứa hẹn tương lai đầy mộng ước, thanh thản hồn nhiên giữa cuộc đời. Phật thường nói nhỏ tận tai tôi, cứ sống như còn 18 thôi. Thân tâm an lạc hằng hoan hỷ, con hãy yêu thương hết mọi người. Nghe lời Phật dạy, sống hồn nhiên, không giận hờn ai,
chẳng chê khen, vui cười thoải mái luôn cởi mở, như như tự tại cảnh thần tiên. Hỏi tôi bao tuổi khó trả lời, 81 hay là 18 thôi, nhìn đời mắt tỏ chân còn mạnh, vẫn bước nghênh ngang giữa đất trời. Bài thơ 81 tuổi. Không nhớ là mình 18 đâu, tóc mới mới tiêu chửa bạc đầu, gối còn vững chắc chân bước lẹ, răng chưa rụng hết lại không sâu. Người không bệnh tật ăn ngon miệng, sinh hoạt bình thường trước như sau, học vẫn siêng năng tuần 2 buổi, cố gắng tiếp thu nhớ được lâu. Tôi sống bình yên như thế đó, quên đi 81 đã trên đầu, vui đùa giỡn cợt như 18, bạn hữu mỗi người nói một câu: chị ơi trông chị còn mạnh lắm, chữ thọ trời cho vẫn dài lâu, mọi người chúc chị vui tươi mãi, sống dư 100 tuổi chớ lo âu. Cảm ơn bằng hữu thương chúc phúc, thọ như bành tổ mốc hết đầu. Bài thơ chưa bạc hết đầu. 81 mà chưa bạc hết đầu, nhiều người chẳng biết 81 đâu. Thân tâm an trụ lời Phật dạy, như như tự tại để trẻ lâu. Kinh kệ tẩy đi mùi cay đắng, niệm Phật quên luôn chuyện biển dâu. Thắng thua nhiều ít vô thường tại, Bát Nhã Tâm Kinh đã thuộc lầu. Bài thơ 81 tuổi. Xuân này 81 cái xuân xanh, nhớ nhớ quên quên vẫn học hành. Mùa hè nóng nực đi tắm biển, đồng thời vô sóc dạo loanh quanh. Cao tuổi nhưng không ngồi một chỗ, sáng vẫn múa may vẫn tập tành. Năng động luôn luôn người đỡ mỏi, đau nhức bệnh chung chẳng riêng mình. Ăn vẫn cự kiêng đường dầu mỡ, bữa cơm luôn chọn món rau xanh. Không ghét chẳng yêu quên hờn giận, thanh thản vui chơi sống an lành. Bài thơ 82 tuổi. 82 tuổi vẫn điệu đàng, vẫn làm ra vẻ một cô nàng. Tóc bạc uốn xoăn đầu gợn sóng, mắt mờ làm bộ kính không mang. Chân đi cập kiễng giày cao gót, bụng bự lưng còng áo thời trang. Anh sáu lăm le rình ngấp nghé, còn lâu mới rước được cô nàng. Bài thơ 83 tuổi cập kê. Nói ra sợ chúng bạn cười, chàng sáu mon men tán tỉnh tôi. Đã nói hãy khoan đừng có vội, trước sau mình cũng sẽ thành đôi. Chớ có bướm ong mà mắc cỡ, cũng đừng săn đón hoặc theo đuôi. Coi chừng loạn quạng con tôi gặp, nó xách ba ton nện bỏ đời. Chú thích: chàng sáu là sáu tấm áo quan. Bài thơ tuổi cập kê 1991. 19 xuân này cũng cập kê, anh sáu mon men tới guồn ghè. Thả lời ong bướm cười nửa miệng, bạn bè dòm ngó mắc cỡ ghê. Sao cứ theo tôi tán tỉnh hoài, muốn tốt thì đi chỗ khác chơi. 5-10 năm nữa quay trở lại, khi đó chúng mình quá đẹp đôi.
Bài thơ tiễn chị đi đoàn tụ, tặng chị Nhiệt đi Bỉ. Bây giờ chị lại được theo con, tứ đức công dung chị đã tròn. Hai chữ đảm đang cô gái Việt, chị tôi tô được một nét son. Nhấp nhật đẳng vân chị lên tiên, gửi lại trần gian chút mẹ hiền. Cậy em hôm sớm lo chăm sóc, chị ở phương xa dạ được yên. Bái lạy ông bà, chị ra đi, kiểm lại hành trang chẳng sót gì. Họ hàng xúm xít vây quanh chị, bạn bè sụt xịt lúc chia ly. Các em thương nhớ chị có hay, tiễn đưa chân chị tới sân bay. Trả lại công an tờ hộ khẩu, chị tôi thoát khỏi kể từ đây. Sài Gòn 1980. Bài thơ Người đẹp, tặng Cao Xuân Ái Minh, phu nhân bác sĩ Nguyễn Mạnh Tiến. Một phụ nữ nhiều người khen đẹp, lọ là vì phấn sáp điểm trang. Thường xuyên phục sức xuềnh xoàng, quý hồ sạch sẽ, gọn gàng thời thôi. Nụ cười luôn nở trên môi, đến việc xã hội là tôi gặp nàng. Vốn dòng quyền quý cao sang, chẳng hề né tránh việc làm bình dân. Gặp ai cũng tỏ tình thân, chung lưng giải quyết khó khăn cùng chồng. Thực thi tứ đức tam tòng, công việc cộng đồng góp một bàn tay. Hỏi rằng son phấn nào tày, với vẻ đẹp này kẻ mến người ưa. Bài thơ có sinh có tử, chào đời vừa khóc oa oa, mẹ cha đã hứa gả ta cho chàng. Can chi mà phải vội vàng, trong ngoài ta sẽ cùng chàng kết đôi. Nay còn bè bạn ham chơi, văn chương thơ phú vui cười gần xa. Bài thơ Lo Toan, khất chàng sáu một thời gian, em còn nhiều chuyện lo toan cho đời. Làm sao đổi đá vá trời, kẻo lửa sập trời trốn tránh vào đâu. Lo an ủi vợ chồng ngâu, để sang tháng 7 chuyển sầu thành vui. Lại còn đám khỉ đỏ đuôi, không đồ mặc ấm, lạnh ngồi co ro. Vốn người bản lĩnh hay lo, đêm đêm chằn chọc, lo bò trắng răng. Bài thơ Vô Tư, bấm đốt ngón tay đã 83, mấy ai được thoải mái bằng ta. Tuổi chất lên đầu, không biết nặng, bỏ mặc ngoài tai chuyện gần xa. Thi thơ sướng họa vui bè bạn, phiếm luận văn chương vẫn hài hòa. Chàng sáu có thương xin gắng đợi, trăm ngoài sẽ tính chuyện đôi ta. Bài thơ Bé Xé To, có đâu cố ý bé xé to, hoặc là thắc mắc với so đo. Lỡ viết chữ kia ra chữ nọ, vô tình lơ đãng hóa rủi ro. Nhầm lẫn là điều không ai muốn, chớ nên cố ý kiếm chuyện to. Chỉ muốn vơi đi buồn vong quốc, bắt bè dông dài cảm thông cho. Chấp nê sân hận đều không cả, chẳng hề cãi vã hoặc đôi co. Từ bi hỷ xả lời Phật dạy, sắc sắc không không chẳng gay go.
Bài thơ Tiền thuở nhỏ đọc qua đã thuộc liền, bây giờ sớm tối học liên miên, vừa rời cuốn sách là quên hết, đầu óc luôn luôn nghĩ tới tiền. Hai tuần lại được tới kỳ lương, vanh vách thuộc hơn bản cửu chương, nhớ kỹ không quên kỳ nào cả, nhớ lối ra băng lạc tới trường. Bài thơ Tri Kỷ, tay siết bàn tay, mặt cả cười, vui mừng khôn tả bạn hiền ơi. Từ đây nối lại tình tri kỷ, chia sẻ buồn vui quãng cuối đời. Gặp lại nhau đây hớn hở cười, xa nhau nhớ lắm bạn hiền ơi. Càng già càng thắm tình tri kỷ, ôn lại buồn vui của cuộc đời. Bài thơ Vẫn Yêu Đời, vẫn thiết tha yêu mãi cuộc đời, yêu dòng nước bạc chảy về xuôi, yêu hàng liễu rũ soi bóng nước, yêu dặn núi xanh tận cuối trời, yêu làn gió nhẹ đưa hương ngát, yêu áng mây hồng lững thững trôi, yêu xuân ấm áp muôn hoa nở, yêu cảnh bình minh rực ánh tươi, yêu trăng thu tỏ sao lấp lánh, yêu nắng thu về lá vàng rơi, yêu cánh đồng xanh thơm mùi lúa, yêu trẻ mục đồng nhởn nhơ chơi, yêu chim ríu rít trên cành hót, yêu cá tung tăng giữa dòng khơi, yêu gà mới nở kêu chuốc chít, yêu mỏ chim non mẹ mớm mồi, yêu con chó nhỏ nhay vú mẹ, yêu trẻ sơ sinh nhoẻn miệng cười, yêu bướm yêu hoa yêu tất cả, nguồn thơ ý nhạc điểm tô đời. Bài thơ Trẻ Mãi Không Già, đừng có quan tâm tới chuyện già, thời đại văn minh phục vụ ta, khoa học mỗi ngày thêm tiến bộ, má hồng đừng sợ chóng phôi pha, tóc bạc cần đen nhuộm mấy hồi, mắt mờ giải phẫu sáng như chơi, máy điếc đeo tai như tô điểm, có hàm răng giả nụ cười tươi. Bài thơ Tâm Bát Nhã, quy y Tam Bảo khá là lâu, Bát Nhã Tâm Kinh đã thuộc lầu, từ bi hai chữ ghi trong giả, hỷ xả tim này khắc hẳn sâu, chấp nê bực dọc trông xấu trước, sân hận mỹ miều giảm vẻ sau, chớ nghĩ quanh co thành bút chiến, đan thanh đan phụng khác chi đâu. Những mong khuây khỏa buồn lữ thứ, kiếm chuyện dông dài khích lệ nhau, chúc bạn cờ hoa luôn khỏe mạnh, phiếm luận vui cười với Úc Châu. Bài thơ Hội Trưởng, chúng mối cho nên được làm to, mới biết thánh nhân đãi khù khờ, hội trưởng nghe sao oai thế nhỉ, kẻ mến người ưa gán ghép cho, để tình ưu ái nên nhậm đại, biết cách gì đây múa nên trò, đành cứ an nhiên ngồi xơi nước, mọi việc trong ngoài cả hội lo. Bài thơ Già Hư, già nua tuổi tác đúng là hư, làm đâu hỏng đấy lại cười trừ, ăn uống vãi rơi nom phát sợ, cất trước quên sau kiếm mệt đừ, gặp người quen cũ nhìn không nhớ, vắng nhà thời thiếu có lại dư, đâu biết ngày nay vô tích sự, ngày xưa tháo vát cũng tay cừ. Bài thơ Quy Y Cửa Phật,
đến đây bừng tỉnh giấc mơ, đến đây chấm hết bài thơ cuộc đời. Có đâu sắc nước hương trời, quê mùa mộc mạc mà người mến ưa. Cũng khi lá thắm đề thơ, cũng khi cánh bướm phất phơ cành hồng, tranh tài đấu trí vẫy vùng, thuyền quyên chỉ đợi anh hùng tài ba. Tuổi xuân như gấm thêm hoa, hồn xuân một bản tình ca tuyệt vời. Bây giờ thôi, xếp lại thôi, đời hào hoa cũng một đời bỏ đi. Chúa xuân ác độc làm chi, xuôi ong dục bướm phân bì thiệt hơn. Trêu cho hoa giận điễu hờn, gẹo cho phím gãy cho đàn ngang cung. Tìm về cửa Phật là xong, sớm chiều tụng niệm nương lòng từ bi. Sân si tham vọng viễn ly, nghiệp duyên giải thoát quy y tu hành. Bài cuối cùng viết lách cho vui. Không là thi sĩ chẳng văn nhân, viết lách sao cho cứ vần vần. Bạn già vui miệng ngâm nga đọc, thi thơ tới tấp khắp xa gần. Cuộc sống trần gian được bao lâu, quên đi phiền muộn bỏ u sầu. Còn sống năm nào vui mà sống, nhắm mắt xuôi tay có gì đâu. Hãy cứ vui đi, cứ cười đi, sau khi nhắm mắt được những gì. Bo bo luyến tiếc chi cho khổ, quên đi tham ái bỏ sân si.